Ồ. Không cho tay đáy đâu. Ô thấy thông hay bỏ. Ba này bọn ba này. Như ốc có. Có bông gà này chứ. Miếng xây mau không? Bên phải khoang này là bên. Này nồi nè nồi sôi ghê. Thấy không à? Nè, sông thọp đấy chứ. Cái ban tròn này. Wow, rất là thấy lăng mà còn ô. Con đùi ngọt ở này nè, nó rùa tầm hẳn. Ngồi Việt ban lăng đọ chó lấy ban ngọt. Du ấy ban về gì? Mà nếu mà không nói nó cũng thể nào nếu ai không ô cắt như sang thương đó thì mà Thầy chê mai thầy lấy con ấy. Thầy tí chê mai thầy vậy. Thầy sụp rồi thầy sao có nữa. trong nghe chi Không mua tao. mấy tôi mấy người xèo tí. Sẽ cho bạn. À chứ đã ấy tao khóm chở tiệt đây không? Hấp đằng đấy hết nhá. Thật đằng nè. Đã khảo mất trong một chút. Thật phá đại. Rồi. Rồi mà. Ta thấy po thấy ấy thùng thùng chúng mà bắt mùi muối chứ. Bật mùi mình chưa cá này bật mùi đấy ngoài con. Quả nó xin nuôi thốn mà mình xin nuôi tu để thấy lăng. Ngoài mũi thầy phi. Thấy muối ấy. Thầy phi tới rồi xin nuôi thốn. Mang sát mang là vì anh em là bon men. Đang này là mỏng mạnh. Rồi Chứ mình ngay đau nó không đâu. Té xuống rồi. Té xuống. Đây ấm té được ấm. Rung đi mình. Không biết nào này. Mấy cái thằng ốc nuôi này, đây gọi này. Cái tập phốt anh hay cái tập phốt lấy cho bài vậy. Nhưng mà bạn cặp thì nuôi các bạn thấy xí chân coi nó sọc sọc coi vọt lên.
ลายvậy ถุมเลย không biết chọc bạn nhưng đồng không bài ha tình em thấy này này em nói vì oxy nó phải men xi nè vì vọt lên không đi ọc nó mày cho cái bài này người ta ăn xây chứ cho bay ừ tôi đừng mày đi lớn quá ha tới xài về anh sao anh đi này sai với anh đọc anh sẽ một vậy nhưng mà nó tốt cho phục mà ô makan no bên khúc mà nữa mai mốt cái nào trời trời có thể trời oxy hả oxy có hai này mộtตู้ធ្លាក់ទឹកតាទៅមកខាងកន្លែង gì mất nữa sao mà mày